Xin chào anh em nhé. Hôm nay có một bạn nhờ mình độ cho bạn một chiếc máy nghe nhạc từ cái linh kiện của iPhone 4S. Thì mình đã gom đủ đồ rồi. Mình có một cái main đã bypass nhé. Cái này không nghe gọi được. Nên mình chỉ độ để nghe nhạc thôi. Cái này 32GB. Có cụm sườn mình đã kiếm được rồi anh em nhé. Cụm chân sạc này. Camera nói chung các thứ đủ hết rồi. Cái main này thì nó bị iCloud, mình chưa bypass thì bỏ sang một bên. Mình sẽ độ cái này trước. Kiếm mãi được một cái màn này nhưng nó không được mới lắm, nó hơi xước anh em ạ, nhưng mà không sao hết. Mình sẽ cạo cái màn này anh em nhé, cạo trong suốt. Và bây giờ đang tìm thêm một miếng kính lưng nữa để độ cái nắp lưng sau trong suốt. Đây anh em nhé, hai cái này cái nào ít xước hơn thì mình sẽ cạo cái đó. Mình sẽ cạo cái này anh em nhé. Loa, phụ kiện nẹp, ốc các thứ là mình chuẩn bị đầy đủ hết rồi. Bây giờ bắt đầu làm thôi. Mời anh em theo dõi nha. Giờ mình sẽ lắp cái cụm này trước, cụm chân sạc. Đầu tiên là mình sẽ lắp cái màng loa vào đây. Chắc phải gắn keo anh em ạ. Không có keo là nó dễ bong rồi. Đây màng loa đây anh em nhé. Và đây là bên đây là mic, một bên là loa, một bên là mic. Và mình trong thời gian mình chờ keo nó khô, mình lắp cụm chân sạc này vào. Cái này mình đã vệ sinh sạch cái chỗ này rồi. Cái này như cái này là chưa vệ sinh anh em nhé. Cái này mình đã vệ sinh sạch sẽ rồi. Lắp cái này vào để lắp cụm home. Sẽ lắp cụm sườn trước rồi sẽ đi cạo màn với cạo lưng sau. Mình sẽ đem một chỗ khác cạo chứ cạo ở đây là nó sẽ bẩn.